ngày á, cô gái đó cũng không có tin là bánh mì như chị bán như vậy. Thật trở lại quay tiếp lại một ngày bán từ đầu tới đuôi luôn là 5 giờ chị đã hết. Trời ơi. Thành ra là không bao giờ chị bán sai. Chị nói trên mạng chị làm sao là chị bán y như vậy, không bao giờ sai. Chung là chị bán đồ là không có phải bán đồ bậy. Đúng rồi. Giá rẻ nhưng mà chất lượng. Có người còn nói trời ơi về chắc tôi cân ổ bánh này hơn nửa kg đó. Thì ổ nặng thiệt cả nhà. Xin chào cả nhà, Gia Phú và mẹ rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì cả nhà chắc là thấy cái địa điểm này chắc là nhiều người cũng sẽ biết. Ngày hôm nay thì theo yêu cầu của nhiều bạn thì tụi mình ghé qua để thưởng thức cũng như là review cho cả nhà ổ bánh mì của chị ngồi bán ở ngoài vỉa hè dày ở ngay địa chỉ số là 1090 Võ Văn Kiệt, phường 6, quận 5. Nó là nằm sát bên với cái đường Nguyễn Tri Phương và dưới chân cầu Nguyễn Tri Phương luôn. Thì nếu mà đi từ Nguyễn Tri Phương qua nó sẽ bị ngược chiều. Cái gì? Nguyễn Tri Phương nội. Nguyễn Cừ tuốt dưới kia. Rồi thì nó sẽ nếu mà đi từ đó sẽ ngược chiều, cho nên cả nhà đi từ Trần Hưng Đạo á, gần tới cái ngã tư Nguyễn Tri Phương á, sẽ có cái đường Nguyễn Văn Đừng đó, mình quẹo vô đó mình vòng ra đại lộ Võ Văn Kiệt mình đi lên thì nó sẽ không có bị ngược chiều, dễ hơn. Thì chị ở đây bán có một điều thú vị rất là, nói chung là lát hồi nữa cả nhà sẽ biết. Rồi còn bây giờ thì mời cả nhà chúng ta qua tìm hiểu bánh mì của chị nha. Đừng quên like, share cũng như nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Đó, em chào chị. Dạ, chào em. Chị đang bán bánh mì gì ạ? Chị đang bán bánh mì xìa. Anh này anh đang ăn thịt đây, anh không ăn xí mại. Dạ. Cái này chị bán đủ luôn, xí mại, thịt chả, bì, da bao. Dạ. Cái ổ chị đang bán này là bao nhiêu? Cái ổ này chị bán cho anh này chỉ có 10.000 thôi em. 10.000 thôi. Wow, tại vì ảnh ăn mỗi ngày ảnh cũng không cớ như người ta, thành ra mình bán 10.000. Cái một ổ của mình là bán 15.000 đó em. Dạ. Rồi bây giờ mình đợi tới lượt mình cả nhà là mình sẽ vào chào hỏi chị ha. Mấy anh này đang quay. Dạ. Rồi ở đây là chị đang làm cho chú là bao nhiêu? Chị đang làm 15.000 này em, 3 viên xí mại. 15.000 3 viên xíu mại. Rồi chưa nghiêng còn nữa. Còn nữa hả? Đây là bì, thịt chả luôn. Wow. Đó là 15.000 đó. Có bì, có thịt, có chả, thịt nguội. Trời, nhiều quá vậy. 15.000. Đây, đúng rồi đó. Rồi ngon đâu. Rồi xin giới thiệu với cả nhà, đây là chị Út. Chị Út là trước giờ là chị bán ở đây luôn hả chị? Đúng rồi em, 3 giờ là chị bán ở đây tới 6 giờ. Tới 6 giờ? Đúng rồi. Bán đúng 3 tiếng thôi? 3 tiếng. Chị có nghỉ ngày nào không? Không có nghỉ em, chị bán suốt luôn. Bán suốt luôn. Wow. Còn buổi sáng là chị bán ở trên bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
À là chị có bán buổi sáng nữa. Có em đúng 8 giờ chị mới lên tới đó. 8 giờ là chị bán ở ngay bệnh viện Nguyễn Tri Phương. Đúng rồi, cổng số 1 luôn. Nếu ai ăn trước 8 giờ là không phải của chị. Ăn chứ 8 giờ không phải của chị nha. Đúng rồi, phải nói như vậy để nói là chị lần trước cũng bị phản ảnh á, nói là có nói trên mạng là 5 viên 4 viên mà mua có 1 viên rưỡi 2 viên khuyến mại mà dám nói như vậy, dám nói xạo quá, chửi trên mạng tùm lum hết trơn luôn á. Dạ, ok. Nãy thì Phú có lợi hỏi thì chị cũng chia sẻ là nói chung là chị được quay trên mạng, chị cũng có đọc thì cũng có nhiều người nói chị về cái nhiều vấn đề lắm cả nhà. Nói chung là gì nào là nãy chị đeo nè thì Phú có nhờ chị gỡ mặt xuống để nói chuyện, cái chuyện mà chị đeo chị cũng bị nói nữa, chị đeo bao tay cũng bị nói nữa. Chị có buồn không? Không đâu em, tại vì á mình cũng biết thì mang khẩu trang là từ hồi đó đến giờ rồi, chị đi ra là chị cũng đã mang khẩu trang rồi. Cái thứ hai nữa, hồi đó giờ chị ra chị bán là chị cũng mang bao tay rồi, nhưng mà tại vì đó bữa mấy em quay á nói ơi chị Út ơi chị mở cái khẩu trang ra giùm đi để ai cũng không biết hết trơn, quay có lần đầu á thì không thấy, nghe tiếng của chị không, chị mở khẩu trang ra cho em đi. Chị mới mở khẩu trang ra bắt đầu tối lại là về mắng trên mạng liền, mạng lên là mắng liền. Nghe tiếng trả vì cái nào là chị làm, cái nào là chị lấy. Cái này á, là chị món chả là chị lấy với món bì thôi em. Dạ. Hồi trước chị không có bán bì. Thành ra bây giờ chị mới bán bì đây thôi. Dạ. Hồi trước là chị bán chả cá ở nhà chị chiên. Dạ. Rồi sau này chị thấy lấy chả cá quá chiên nó nhiều quá thì thành ra chị không có thời gian nữa. Chị bỏ qua chả cá. Xíu mại là chị làm. Đúng rồi em, xíu mại là chị làm, thịt nguội ở nhà làm luôn. Chỉ có món chả với món bì, còn bao nhiêu tất cả là ở nhà làm hết. Dạ. Cho một ổ xíu mại. Chị ngày nào là chị cũng đều cho cái cô ở đây một ổ xíu mại hết nè cả nhà. Với chiều có 2 vợ chồng bán vé số, cái chú đó ông cũng sụi rồi cho 2 vợ chồng 2 ổ. Dạ. Nói chung ra ngày nào chị cũng có cho 2-3 ổ. Dạ, tội nghiệp quá. Mà cô này có người nhà có người dạ. Nhà mà không có chăm sóc. Dạ. Bánh mì giao tới rồi. Gia đình cũng giàu. Gia đình cũng giàu có lắm á, mà tại vì đó. Dạ. Ồ, anh thấy có ổ nó được cắt sẵn. Bánh nóng không à, cách nửa tiếng là chị lấy một lần. Cách nửa tiếng lấy một lần. Mỗi ngày một ngày chị cái đồ ăn này là mình còn chăm đúng không chị? Đúng rồi em. Mì còn chả thịt này nào còn. Tại vì một buổi chiều chị bán trên 100 bánh là chị phải thủ đồ ở dưới này hết. Một buổi chiều là bán 100 bánh ổ mì. Có một điều mình mới phát hiện là chị mới chia sẻ là chị chia sẻ lại giùm em là chị mới nói như thế nào. Bánh của chị là nóng hoài luôn, chị có nuôi than ở dưới á, thành ra là biết nó vẫn nóng, bánh vẫn nóng giòn. Dạ. Khi nào chị về á là chị mới dụi lửa thôi. Hay quá. Tắt lửa. Nãy giờ không để ý luôn á cả nhà. Chị nói em mới biết á. Nóng hoài tới luôn. Lấy trong lò đã nóng về mình đưa lên lò lửa nó nóng để luôn. giữ nóng bánh mì luôn. Rồi, bây giờ chắc là nhờ hồi nãy cả nhà xin phép cả nhà và xin phép chị. Tại lần đầu em nghe chị Trọng nói kiếm hiệp cho nên ngày hôm nay là em tính gì đây, tới đây là em nói tiếng kiếm hiệp với chị á. Nên giờ xin phép cả nhà mình nói tiếng kiếm hiệp đi. Này đó, cả nhà thấy chưa? Bây giờ là chị đang chậm chả lụa và thịt nguội lên. Mọi người chỉ thấy như vậy thôi nhưng mà thực ra ở dưới á là có cái mật thất ở dưới nữa. Nhờ chị Út kéo ra cho em coi cái nè. Đây nè. Chị kéo ra nha, em xin phép chị Út kéo. Đây. Đó, nó là một cái mật thất xíu mại ở bên dưới. Cứ hết là chị chầm vô. Hồi nãy chị Út có chia sẻ như vậy nè cả nhà thì giá 15.000 là giá trung bình chị bán đúng không chị? Đúng rồi em. Đó, thì nhưng mà các cô chú anh chị mà lớn tuổi á thì nếu mà mua nhiều khi mua 10-12 ngàn thì chị Út vẫn bán. Đó. Rồi bây giờ chắc là em nhờ chị Út làm cho em một ổ 15 là có bao gồm tất cả luôn. Đúng rồi em, đó là thập cẩm. Quá xá luôn. Xí mại, thịt chả. Dạ rồi. Bơ, pate. Cũng có kéo qua, cũng có kéo lại, nhưng người ta mua gì, cái người mua khác gì. Dạ. Đó. 20 thì coi như sẽ bỏ nhiều hơn nữa đúng không? Đúng rồi, 20 là 4 viên xí mại luôn em. 4 viên xíu mại nhưng mà vẫn có thịt chả bì luôn.
Ủa, điện thoại của chị Điện thoại hả? của chị. À, nhà cải lương, nhà cải lương. Không sao. Không sao đi. Đồ quay cũng có cái dụng cải lương này. Anh ơi không ớt hả? Nãy giờ anh thấy là như ăn với nước là nước sốt cà thôi đúng không chị? Đúng rồi em. Chứ Có không- người thì chịu cam, có người không chịu cam. À, chứ không có nước mắm. Có nước mắm đó em. Nhưng mà người ta ở đây ăn nước tương nhiều hơn nước mắm. À dạ. Nước mắm là chị bắt buộc ăn với bì thôi. Dạ. Là có nước mắm đen với bì nữa đúng không chị? Đúng rồi. À, là cái ca này phải không chị? Đây nè, chị để trong đây. À, ở giữa. Cái nhỏ nhỏ gì Đó, mà nhỏ nhỏ. nó núp. Rồi mỡ hành cũng có luôn, kêu là ăn cái cũng có cái gì cũng có hết. Dạ. Nhưng mình bán trên mâm á, cái vật dụng gì cũng có, như là ai ăn cá cũng có cá, Có cá nữa hả có chị? cá luôn em. Rồi. Bữa nay chị mất cái muỗng kia, cái làm cái muỗng này nó không có tiện, mất cái muỗng đẹp mà. Dạ. Ăn vậy thôi đó hả? Không ớt luôn hả? Bớt sắc luôn. Mà giọng chị nghe dễ thương quá. Em cứ tưởng là giọng thiệt không à. Đó là bây giờ chị chia sẻ là lúc đó chị bị nghẹt mũi, thành ra là coi như nó biến thành cái một cái giọng kiếm hiệp luôn. Hồi đó Rồi. chị bán bên nhà hàng á, À. rồi đó, làm bên nhà hàng á, mỗi lần chị nghẹt mũi cái ông chủ nhà hàng ông bắt đi lên á, nó coi ghế bàn tiếp. Ông nói cái giọng mày nghẹt mũi, tao giá cho mày nghẹt mũi hoài luôn. Mà nghe hay lắm. À, em còn dự định đặt cái quầy bánh mì của chị gọi là bánh mì kiếm hiệp nữa đó. Mỗi lần ông chủ nhà hàng bên quận 7, hồi trước chị làm bên nhà hàng Phong Ký bên quận 7 á, Dạ. làm đó cũng 12 năm. Rồi chị cũng đứng vô cái dặm bếp này, chị nấu ăn, làm Dạ. đồ ăn nè, thành ra về chị mới làm luôn, bán bánh mì luôn đó. Rồi. À, chị làm cho em đi. Rồi chị làm cho em. Đến rồi. Bây giờ là tới cái ổ của mình. Đây, bây giờ là cái cô ẩu của em Pate. đây, pate có bơ, Đấy. dưa leo, đồ chua. Cho em hỏi chị một câu này nữa nha. Dạ. Chị bán ghẻ như vậy, chị có sợ người ta nói là mình bán ghẻ rồi cái đồ nó không có chất lượng không? Có á, người ta cũng nói với là ở trên mạng người ta cũng nói là đồ đó không có chất lượng. Nhưng Dạ. mà thật sự á là đồ chị không bao giờ không có chất lượng hết trơn. Tại vì thịt của chị là lấy một lần nguyên miếng là 12 kg. Dạ. Thành Là- ra là về là chị phải coi qua rồi. Trước khi chị làm đó là chị cũng đã qua cái chân tới không bao giờ xin ngại nè. Bắt đầu là chả bì thịt nè. Tức là chị lấy thịt là lúc mấy giờ? À, chị lấy thịt đó là tới 9 giờ chị mới lấy thịt em. À, là chị đã đi chợ. Đúng rồi. À, dạ. Ở đây bao nhiêu rồi chị? 15. 15.000 đó em. Thấy nó... Thiệt sự là như vậy luôn đó hả? Em ngồi đây coi chị bán hết bánh này chị tiếp tục lên nữa cũng vẫn như vậy luôn. Trời đất ơi. Không sai bao giờ nữa. Quá trời quá đất luôn. Thiệt sự là cái ổ này 15.000 đó cả nhà ơi. Nó tràn ra khỏi ổ bánh mì luôn rồi. Ý trời, quên rồi, thôi một lát thôi tự bỏ ớt ra thôi. Chứ ớt bánh mì em sợ cay lắm. Thôi chị cứ để đi, chị cứ để đi. Thật sự là không bao giờ sai đâu. Anh đó ảnh quay rồi, bây giờ ảnh trả lời ảnh quay tiếp nữa. À vậy đó. Anh có một ngày á, cô gái đó cũng thật có tin là bánh mì như chị bán như vậy, thật trở lại quay tiếp lại một ngày bán từ đầu tới đuôi luôn là 5 giờ chị đã hết. Trời ơi. Thành ra là không bao giờ chị bán sai. Chị nói trên mạng chị làm sao là chị bán y như vậy, không bao giờ sai. Chung là chị bán đồ là không có phải bán đồ bậy. Đúng rồi. Dạ, giá rẻ nhưng mà chất lượng. Có người còn nói trời ơi về chắc tôi cân ổ bánh này hơn nửa ký đó. Thì ổ nặng thiệt cả nhà. Có biết vậy đem mấy cân thì em cân rồi đó. Đó là thật sự luôn á. Dạ rồi Không em có sai đâu. Rồi cảm ơn chị. Bây giờ mình ăn cái ổ này nha cả nhà. Nhà ơi, đã có ổ bánh mì trên tay rồi. Rồi thì chị Út bán từ 3 giờ đến 6 giờ, có thể hết sớm hơn. Là chị nãy nói là không có nghỉ ngày nào hết. Thì buổi sáng chị sẽ bán là 8 giờ ngay bệnh viện Nguyễn Tri Phương cổng số 1. Trước 8 giờ là không phải chị bán. Cả nhà nắm rõ ha. Rồi thì bây giờ Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức ổ bánh mì Kiếm Hiệp chị Út. Rồi ăn thử xem. Cái ổ này mở miệng hả? Ừ. Bự quá.
Quá ngon luôn. Này là phải vừa cạp vừa bóc vừa ăn ha. Cái chả ăn cũng không bao giờ, cũng nói chung là với giá bình dân thì dĩ nhiên là cái đồ nó sẽ không phải là quá mức xuất sắc rồi, nhưng mà cái chả của chị cũng không tới mức là nó bị bột nhiều quá, ăn vẫn nó có vị, và cái thịt là thịt nguội, ăn thịt cái thịt nguội ăn nó cũng không bị bở. Quá trời luôn. Lần đầu tiên thấy ổ 15.000 mà nó ngập đồ ăn như vậy. Miếng thịt này cả nhà. Nhưng mà nãy giờ Phú ăn vài miếng thì tôi thấy là cả nhà nên xin chị chan cái nước mắm chung với cái nước sốt xíu mại, ăn nó sẽ đậm đà, nó ngon hơn. Còn hiện tại Phú ăn Phú thấy nãy chị chan nước xíu mại không, nước tương á, ăn nó sẽ hơi bị nhạt và dễ ngán, nó thiếu cái vị ngọt á cả nhà. Thì Phú mới lại xin chị một miếng nước mắm nữa chan vô để nó thấm. Thì mùi nước mắm này tôi thấy là như là nước mắm cốt nhiều. Cái xíu mại thịt này á nó sẽ cái tỷ lệ thịt mỡ của nó sẽ không có nhiều, ăn sẽ chúng ta sẽ cảm nhận được cái nó giống như một cái lớp giống như ăn nó giống PT vậy đó, tức là cái cảm giác mà khi mình nhai cái miếng xíu mại nè, nó tan, nó lan ra như là ăn cảm giác ăn miếng PT. Đồ chua, chua thì chua vừa phải, nó không quá chua để mà gây bị ngán. Và mặc dù là chan nước mắm vô nhưng mà ăn nó vẫn còn cũng không phải quá mức nồng nàn, tại vì cái nước mắm của chị như là không phải là dạng nước mắm mà chua ngọt quá đậm vị, tức là nó sẽ chị dùng nước cốt mắm vẫn còn cái mùi cốt mắm á, chị pha không có phải dạng quá đậm đà. Wow. Ok, mình thử không? Ok, xong rồi, như vậy là ngày hôm nay Phú đã hoàn thành nhiệm vụ, đó là review gánh bánh mì của chị Út ở số 1090 Võ Văn Kiệt, phường 6, quận 5. Thì nói chung đánh giá tổng quan về ổ bánh mì này thì với giá mức tiền bình dân này nó sẽ không ngon xuất sắc và nó phù hợp với những người lao động vào buổi xế buổi chiều như thế này, với một cái ổ bánh mì như vậy ăn rất là chất lượng, đó là nó sẽ giúp cho mọi người có tiết kiệm tiền và có năng lượng để làm việc nếu mà từ chiều đến tối. Còn các nguyên liệu ở trong ăn á, thì nó nói chung là nó rất là không phải là dở, nói chung là nó ngon đối với những người dạng lao động như vậy. Và cái điều mà để mà mọi người ủng hộ chị đó là cái sự thân thiện và cái sự dễ thương của chị. Mình thấy chị rất là dễ thương luôn, chị chia sẻ thật tình, cho nên nếu mà ai buổi chiều có đi ra đây thì có đó thì mua ủng hộ thử chị một ổ bánh mì
Nói chung là nó đủ chất để mà mình ăn. Chứ chị cũng mình ăn nãy giờ cái nguyên liệu thì chị cũng chia sẻ đúng là mình ăn không phải là dạng là làm chơi cho có đó, vậy thôi. Rồi cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Thì sau clip này là tối nay tụi mình đi miền Tây rồi để tụi mình quay chia sẻ cả nhà nhớ đón chờ nha. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip này đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Clip này nó hơi thiếu hấp dẫn một tí xíu, cả nhà bỏ qua nha. Tại bánh mì vỉa hè mà.